Đức Phật bơi mí bí mật tình dục trong hôn nhân. Nghe xong ai cũng vỡ òa. Một hôm có người phụ nữ đến hỏi Đức Phật rằng: Bạch Thế Tôn, quan hệ tình dục trong hôn nhân có phải là điều vô đạo đức không? Câu hỏi ấy khiến tất cả mọi người có mặt đều lặng đi. Và câu trả lời của Đức Phật đã khiến ai nghe xong cũng bừng tỉnh. Trong giáo lý nhà Phật, vấn đề nam nữ không hề bị né tránh. Từ kinh Sayutta, Digha cho đến Vimalakirti đều có những lời dạy sâu sắc về điều này. Điều đáng để chiêm nghiệm chính là sự phân biệt tinh tế của Đức Phật giữa dục không đúng đắn và dục trong chánh pháp. Nhiều người hiểu lầm, cho rằng đạo Phật khước từ mọi mối quan hệ nam nữ. Nhưng kỳ thực, Đức Phật nhìn thấu bản chất của nó. Ngài không bài trừ mà hướng con người đến sự tỉnh thức trong yêu thương. Phật giáo xem tà dâm, ngoại tình, phá vỡ hạnh phúc người khác là một trong 5 giới trọng yếu. Nhưng trong đời sống hôn nhân chân chánh, Ngài lại dạy rằng sự hòa hợp giữa hai tâm hồn trong chánh niệm chính là một hình thức tu tập. Cách nhìn này thể hiện trí tuệ bao dung và toàn diện của đạo Phật. Trong số những câu chuyện được ghi lại trong kinh điển, có một câu chuyện rất cảm động về một người phụ nữ trẻ đến cầu xin Đức Phật chỉ dạy. Câu chuyện ấy không chỉ bộc lộ sự hiểu biết sâu sắc của Ngài về những vấn đề rất đời thường giữa nam và nữ, mà còn hé mở con đường tu tập cao quý ngay giữa đời thường. Chuyện xảy ra tại khu rừng Kỳ Viên, xứ Xá Vệ. Lúc bấy giờ, có một cô gái tên là Punika, sinh ra trong một gia đình giàu có, xinh đẹp và nề nếp. Cô được gả vào một gia đình quyền quý. Nhìn bên ngoài, ai cũng nghĩ cô có cuộc sống hoàn hảo, nhưng trong lòng Punika lại đầy dằn vặt. Nỗi khổ của cô không phải điều hiếm gặp. Thời ấy, có nhiều phụ nữ sùng đạo cũng chịu chung nỗi băn khoăn. Họ muốn tu hành, giữ giới thanh tịnh, nhưng lại vướng trong trách nhiệm làm vợ, làm mẹ. Họ giằng co giữa đời sống tâm linh và bổn phận thế gian, khiến tâm lúc nào cũng bất an, rối rắm. Punika vốn là người nhạy cảm, có học thức, nên càng suy tư, cô càng khổ. Sau khi kết hôn, mỗi khi gần gũi chồng, trong cô lại dấy lên sự dằn vặt không yên. Liệu điều này có phạm vào giới luật của Phật không? Mỗi đêm, cô trằn trọc, nước mắt rơi trong ai em lặng. Một phần hiểu rằng đó là bản năng tự nhiên, là nghĩa vợ chồng, nhưng phần khác lại lo sợ rằng mình đang làm tổn hại đến con đường tu học. Người chồng của cô là người chu đáo, thương yêu vợ hết lòng. Thấy vợ khổ, anh an ủi. Đạo Phật là đạo từ bi, chẳng lẽ lại để chúng ta khổ vì điều tự nhiên ấy sao? Nhưng lời an ủi ấy không đủ, bởi trong lòng Punika, câu hỏi vẫn chưa được giải thoát. Cuối cùng, cô quyết định đến gặp Đức Phật. Khi bước vào, cô quỳ xuống, chắp tay đảnh lễ, rồi nghẹn ngào thưa: Bạch Thế Tôn, con thật sự không biết tình dục trong hôn nhân là tội lỗi hay là bổn phận. Giọng nói của Punika khẽ run, nước mắt lưng tròng. Đây không chỉ là một câu hỏi, mà là nỗi dằn vặt lớn, một ngã rẽ giữa đời sống thế tục và con đường tâm linh. Tất cả những người có mặt hôm ấy đều lặng đi. Nhiều nữ Phật tử khẽ gật đầu, vì họ cũng từng day dứt cùng nỗi niềm ấy. Ngay cả các nam Phật tử cũng trầm ngâm, bởi câu hỏi của cô
chạm đến cốt lõi của việc tu hành tại gia. Làm sao để tu trong đời sống trần tục? Làm thế nào để sống giữa nhân gian mà vẫn giữ tâm thanh tịnh? Đức Phật nhìn người phụ nữ đang thành tâm quỳ trước mặt mình. Đôi mắt Ngài tỏa ra ánh sáng từ bi và thấu hiểu. Ngài biết rõ câu hỏi này không chỉ liên quan đến riêng Punika, mà còn chạm đến nỗi băn khoăn của biết bao người tu tại gia trên thế gian. Đây chính là một cơ duyên tuyệt diệu để Ngài khai mở trí tuệ toàn diện của Phật Pháp. Giọng Ngài trầm ấm và dịu dàng vang lên: "Này cô gái ngoan, vì cô dám đặt câu hỏi này, chứng tỏ trong cô có tâm cầu đạo chân thật. Nhưng rắc rối của con người không đến từ hành động, mà từ sự hiểu lầm về Pháp." Ngài dừng lại một lát, rồi nói chậm rãi: "Mối quan hệ giữa vợ và chồng vốn là điều tự nhiên trong thế gian. Phật Pháp không phủ nhận điều ấy. Người tại gia và người xuất gia có con đường khác nhau, nhưng đều hướng đến tâm thanh tịnh và tỉnh thức." Những lời ấy như giọt nước cam lồ rơi vào tâm hồn Punika. Bao năm nay, cô chưa từng nghĩ rằng Phật giáo lại bao dung và sâu sắc đến thế. Tảng băng lo lắng trong lòng cô bắt đầu tan chảy. Đức Phật tiếp lời: "Pháp vốn ở giữa đời, không hề tách rời khỏi đời. Người tu tại gia không cần trốn tránh thế gian, mà phải học cách giác ngộ ngay trong từng hơi thở, từng hành động. Chìa khóa của tu tập không nằm ở hình thức, mà nằm ở tâm ý." Để giúp mọi người hiểu rõ hơn, Đức Phật kể lại một câu chuyện trong tiền kiếp. Ngài nói: "Ngày xưa cũng có một đôi vợ chồng giống như cô. Người vợ lo rằng việc ân ái là phạm giới, còn người chồng thì cho rằng đó là lẽ tự nhiên của con người. Họ tranh cãi mãi cho đến khi gặp một vị đại sư. Cô Punika nín thở, ánh mắt sáng lên hy vọng. Bạch Thế Tôn, vị đại sư ấy đã nói gì?" Đức Phật mỉm cười, giọng Ngài êm như suối chảy. Nhà sư ấy nói rằng chìa khóa của mối quan hệ vợ chồng nằm ở tâm. Nếu tâm đầy tham dục, thì dù sống một mình nơi núi rừng, vẫn là đang ngoại tình trong ý nghĩ. Nhưng nếu tâm trong sáng, thì dù chung sống cùng nhau, cũng không có gì sai trái. Đức Phật dừng lại, rồi nói tiếp với giọng ôn hòa: "Người xuất gia hướng đến quả vị tối thượng, nên buông bỏ mọi ràng buộc thế gian. Còn người tu tại gia thì nương theo con đường trung đạo, sống trọn bổn phận vợ chồng, nhưng luôn giữ chánh niệm và lòng tôn trọng. Khi hai người biết dừng lại đúng lúc, không để tham dục chi phối, thì mối quan hệ ấy không những không sai, mà còn trở thành con đường tu tập của tình thương và hiểu biết." Nghe đến đây, Punika dường như hiểu ra tất cả. Giọt nước mắt lăn dài trên má cô. Nhưng lần này không phải vì khổ đau, mà vì tâm được khai sáng. Đức Phật dạy rằng vợ chồng tôn trọng nhau như khách, đó là phép tắc tốt nhất. Tại sao lại nói như vậy? Bởi vì qua con đường hôn nhân, con người có thể học được cách kiềm chế dục vọng, nuôi dưỡng lòng từ bi và trưởng dưỡng trí tuệ. Khi hai người cùng sống chung, họ không chỉ là bạn đời, mà còn là người soi chiếu tâm hồn của nhau. Họ học cách cho đi mà không đòi hỏi, học cách kiềm chế mà không oán hờn. Và chính điều đó, chính sự nhẫn nại, hiểu biết và bao dung ấy, cũng là một hình thức tu tập trong đời sống thường nhật. Đức Phật ví như việc ăn uống. Nếu ăn quá nhiều, lòng tham sinh khởi. Nhưng nếu biết điều độ, thân tâm sẽ an ổn,
cuộc sống trở nên thịnh vượng. Điều đó cũng đúng với mối quan hệ giữa vợ và chồng. Chỉ khi đạt được sự cân bằng, tình yêu mới trở thành con đường của trí tuệ. Trong Kinh Thiện Nghiệp có dạy, vợ chồng sống hòa thuận theo chánh pháp, tôn trọng lẫn nhau, chế ngự dục vọng và giữ tâm chánh niệm. Đức Phật lại từ bi chỉ dạy thêm rằng, qua mối quan hệ vợ chồng, chúng ta có thể thấu hiểu vô thường, khổ đau và tính không. Khi còn trẻ, ai cũng xinh đẹp rạng ngời, nhưng thời gian sẽ lấy đi tất cả. Khi yêu nhau say đắm, ta quên rằng một ngày kia cũng phải chia ly. Nhờ nhận ra điều đó, con người mới có thể hiểu sâu sự thật của thế gian và khởi lên tâm buông xả, lòng từ bỏ. Nghe xong, người phụ nữ ấy cảm thấy lòng nhẹ nhõm. Cô hiểu ra rằng Phật giáo không hề phủ nhận bản chất con người, mà chỉ dạy chúng ta cách sống tỉnh thức trong chính cuộc đời này. Cô cúi đầu đảnh lễ và nói với lòng biết ơn: Bạch Đức Thế Tôn, con đã hiểu. Trước đây con tưởng rằng tu tập và đời sống là hai con đường đối nghịch, nhưng nay con biết rằng chính đời sống hàng ngày mới là đạo tràng tu tập. Đức Phật mỉm cười hiền hòa: Tốt lắm. Hiểu được như thế tức là con đã khai mở pháp nhãn. Phật Pháp không nằm ngoài thế gian, mà chính ở trong từng hơi thở, từng việc nhỏ của đời sống. Từ đó, cô bắt đầu sống bằng một tâm thế mới. Cô không còn xem việc vợ chồng là phiền não, mà coi đó là một phần của sự tu tập. Cô chăm sóc chồng con bằng lòng từ bi, làm việc nhà bằng trí tuệ, và dần trở thành một người vợ, người mẹ hiền đức, được người người kính trọng ở thành Xá Vệ. Cũng là một đệ tử Phật thuần thành. Câu chuyện ấy dạy ta hiểu rằng Phật giáo không bảo ta trốn tránh cuộc đời, mà dạy ta biết tu ngay trong cuộc đời này. Như Kinh Duy Ma có nói, không cần đoạn dục mới giữ được giới, không cần tự trách mới được thanh tịnh. Điều quan trọng là biết đối diện cuộc sống bằng chánh kiến, hành xử điều độ và nhìn thấy Phật Pháp trong từng việc bình thường. Bởi vì sự tu tập thật sự không nằm ở hình thức, mà nằm trong tư tưởng và tâm thái của mỗi người. Không phải khoảng cách tạo nên giác ngộ, mà chính là sự chuyển hóa trong tâm. Chỉ cần tâm chánh, thì mọi việc, dù nhỏ nhặt nhất trong đời sống, cũng đều trở thành pháp tu cao quý. Bởi thế, trong giáo lý Phật giáo Việt Nam, mối quan hệ vợ chồng được xem là nhân duyên sâu dày từ nhiều kiếp. Việc quan hệ vợ chồng, Đức Phật dạy phải biết tiết chế và giữ gìn, tuân thủ giới luật, đặc biệt là giới không tà dâm, chỉ nên dành cho người bạn đời chính đáng của mình. Mục đích thật sự không chỉ là để duy trì nòi giống, mà còn là để biểu hiện tình yêu thương chân thành, sự gắn bó và trách nhiệm sâu sắc giữa hai tâm hồn cùng chung một duyên nghiệp. Trong đời sống hôn nhân, vợ chồng được khuyến khích cùng nhau thực hành lục hòa sáu pháp hòa hợp, cùng sống chung an vui, cùng nói lời ái ngữ, cùng chia sẻ hiểu biết, cùng giữ giới trong sạch, cùng tu tâm từ bi và cùng hướng về điều thiện. Những va chạm, hiểu lầm hay thử thách trong đời sống lứa đôi thật ra cũng chính là phép thử của lòng kiên nhẫn và từ bi. Nếu biết lấy trí tuệ để soi chiếu, lấy tình thương để cảm hóa, thì mỗi khó khăn đều trở thành một bài học trên con đường giác ngộ. Phật giáo khẳng định rằng người tại gia hoàn toàn có thể chứng ngộ đạo lý, không nhất thiết phải rời bỏ cuộc sống hiện tại.
Những nghi lễ như lễ hành thuần được tổ chức trong chùa chính là biểu tượng thiêng liêng cho việc tu tập trong đời sống hôn nhân, nơi vợ chồng cùng nhau nguyện sống trong chánh niệm, lấy tình yêu thương làm nền, lấy đạo đức làm gốc. Tóm lại, Phật giáo không hề phủ nhận hôn nhân, mà còn xem đó như một con đường tu tập sâu sắc, nơi mỗi người học cách rèn luyện đạo đức, chuyển hóa phiền não và từng bước tiến gần hơn đến giác ngộ. Chỉ cần giữ vững giới luật, nuôi dưỡng lòng từ bi và sống bằng trí tuệ. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát.